Yo, xin chào các thượng đế, lại là Sunday 420 đây. Hôm nay Sunday muốn giới thiệu đến các thượng đế dây đốt rau PK45 và PK11, thay thế cho bật lửa thông thường, tránh được khí gây hại sức khỏe. Dây cuộn tròn chỉ cần kéo ra là sử dụng ngay. Với PK11 dây dài 3m, với PK45 dây dài 6m sử dụng trong thời gian dài. Đây là sản phẩm thay thế tuyệt vời cho bật lửa hiện đại nhưng vẫn đảm bảo sự tiện lợi và hiệu quả cao. Được cuộn gọn gàng trong một gói nhỏ, chỉ cần kéo ra một đoạn vừa đủ. Bạn có thể sử dụng từ từ mà không lo lãng phí. Thiết kế này không chỉ tiết kiệm chi phí mà còn giúp bạn dễ dàng bảo quản và mang theo mọi lúc mọi nơi. Được làm từ cây gai dầu và sáp ong hữu cơ, không chứa các chất phụ gia độc hại, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sức khỏe của bạn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Sunday 420 tiếp hay phụ kiện chất nâng tầm mọi trải nghiệm của bạn.